Xin Chúa Ngài cũng ở cùng, để rồi chúng con cũng có thể mời thêm bạn mới đến để cùng tham dự trại đông với chúng con. Và qua kỳ trại đông thì Chúa cũng sẽ làm việc trong tấm lòng của các bạn, để rồi chúng con thì sẽ được tăng trưởng hơn về đức tin, và các bạn mới thì cũng sẽ nhận biết Chúa. Con cảm tạ ơn Ngài. Chúa Ngài cũng ở cùng và gìn giữ, để rồi trong một tuần mới chúng con sẽ tiếp tục được Chúa dẫn dắt, Chúa gìn giữ khi đi ra đi vào. Nên Chúa Ngài cũng ở cùng trên sức khỏe của mỗi chúng con. Ngài cất đi những bệnh tật đau đớn, những điều gì làm chúng con mệt mỏi. Xin Chúa Ngài là đấng quyền năng, Chúa sẽ đặt bàn tay dấu đinh, bàn tay nhân lành của Chúa trên thân thể của chúng con, để rồi chúng con được lành bệnh. Chúa ơi, xin Chúa Ngài cũng nhắc nhở chúng con trong một tuần mới, chúng con sống, học tập và làm việc theo ý muốn của Chúa, để rồi bày tỏ danh Chúa ra cho nhiều người. Con cảm tạ ơn Ngài thật nhiều. Thì giờ này chúng con trao phó mọi sự trong tay Chúa, và chúng con lấy lòng thành kính cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Chúng ta cùng đọc Kinh Thánh, cùng theo dõi Kinh Thánh ở trong Sáng Thế Ký đoạn 15 câu 1 đến câu 8. Sau các việc đó, lời của Đức Giê-hô-va đến với Abraham qua một khải tượng: hỡi Abraham, đừng sợ, ta là cái thuẫn cho con, phần thưởng của con sẽ rất lớn. Nhưng Abraham thưa: lạy Chúa, lạy Đức Giê-hô-va, Chúa sẽ cho con điều gì? Con vẫn không có con cái, và người thừa kế gia sản của con là Eliezer người Đa-mách. Abraham còn nói: này Chúa làm cho con tuyệt tự, và người nô lệ sinh ra trong nhà con sẽ là người thừa kế của con. Đức Giê-hô-va phán với Abraham: đó không phải là người thừa kế của con đâu, nhưng người từ gan ruột con mà ra mới là người thừa kế của con. Ngài dẫn ông ra ngoài và bảo: hãy nhìn lên bầu trời, và nếu con đếm được các ngôi sao thì hãy đếm đi. Rồi Ngài lại nói với ông: dòng dõi con cũng sẽ như thế. Abraham tin Đức Giê-hô-va, nên Ngài kể ông là người công chính. Đức Giê-hô-va cũng phán với Abraham: ta là Đức Giê-hô-va, đấng đã đem con ra khỏi U-rơ thuộc Canh Đê để ban cho con đất này làm sản nghiệp. Nhưng Abraham thưa: lạy Chúa là Đức Giê-hô-va, làm sao con biết rằng mình sẽ được thừa hưởng đất này? Amen. Câu 18 à? 18. 목사님 나오셔서 앞으로 의자 만들 때 이렇게 좀 해주세요. 가운데만 이렇게 반 뚫려가 있으면 이렇게 고개가 힘들어. 아, 네. 네, 감사합니다. 네. 자, 여러분 혹시 괜찮으시면은 책이나 이렇게 핸드폰에 말씀이나 좀 준비를 좀 해주시면 좋겠어요. 오늘 본문이 18절까지인데 8절까지만 나왔으니까 뒷부분 이따 볼 수 있게 준비를 좀 해주세요. Chúng ta có Kinh Thánh hay là Kinh Thánh ở trong điện thoại thì mình cũng mở ra xem. Đoạn Kinh Thánh hôm nay là Sáng Thế Ký đoạn 15 câu 1 đến 18. Mình cùng theo dõi nha. 자, 오늘 제목이 뭘까요? 제목이 뭐죠? Hôm nay chủ đề bài giảng hôm nay là gì nhỉ? 잊어버렸어요? chủ đề. 주보의 제목 뭐라고 안 나갔나요? 네. 우리 질문하는 믿음이라고 이제 믿음 시리즈로 우리가 시작하겠습니다. 오늘부터. Chủ đề ngày hôm nay của chúng ta là đức tin dám đặt câu hỏi. 어느 날 우리 결혼한 여자분이 남편한테 물어봐요. Có một ngày thì
một người phụ nữ hỏi 아, chồng của 결혼 안 mình. 해서 아직 몰라? 예. 너의 사랑의 증거를 보여줘라고 얘기를 했어요. Và cô ấy nói rằng là hãy chứng minh cái tình yêu của anh dành cho em đi. 그러면 보통 남자들은요, 아, 꽃을 사오거나 아니면 돈을 많이 벌려고 열심히 노력을 해가지고 막 하거나 아니면 뭔가 이렇게 내가 아내를 기쁘게 하기 위해서 뭘 해야 되지라고 열심히 고민을 해서 뭘 하려 그래요. Và những người chồng lúc này mà đã được nhận cái câu hỏi này thì thường hay rất là suy nghĩ về việc là vậy thì người chồng sẽ mua hoa chẳng hạn, hay là kiếm tiền thật là nhiều, hoặc là làm một cái hành động, một cái gì đó làm cho vợ mình vui. 그렇게 뭘 열심히 하다가 문득 생각이 나는 거야. 그래요. Và khi mà đang rất là cố gắng nỗ lực như vậy thì tự dưng 그래서 nảy ra một cái suy nghĩ là, 남편이 아내한테 이제 다시 묻습니다. và người chồng thì hỏi lại người vợ là 그럼 당신은 나를 사랑한다는 증거를 어떻게 보여줄 건데? và người chồng hỏi rằng thế thì em chứng minh cái tình yêu của em dành cho anh như thế nào? 그러면 여자들이 보통 뭐라 그런지 아세요? Và bình thường thì người phụ nữ hay trả lời lại câu hỏi này như thế nào? 네, 보통 그러면 여자분들이 내 사랑을 의심하는 거야? Thế thì người nữ sẽ nói lại là anh nghi ngờ cái tình yêu của em ấy à? 헉, 여기 졸지의 아내를 의심하는 남자가 돼버렸어요. Và người chồng thì sẽ là sao? Hay là anh không tin vào cái tình yêu của em à? 예. Đúng không? 이 남자친구 여자친구들 사이에서도 이렇게 날 사랑하는 걸 뭘로 보여줄 거야? 뭐 이렇게 하기도 합니다, 보통. Về bình thường giữa cái mối quan hệ yêu đương hay là vợ chồng lẫn nhau thì cái người vợ hay hỏi cái câu hỏi như vậy. 자, 그러면은 우리가 하나님을 믿는다는 믿음은 어떻게 보여줘야 되지? Và vậy thì bây giờ đối với chúng ta thì chúng ta sẽ có một cái câu hỏi rằng là mình làm sao để bày tỏ hay chứng minh được cái đức tin của mình dành cho Đức Chúa Trời. 어떻게 생각하세요? Mọi người suy nghĩ thế nào ạ? 내가 정말로 하나님을 믿는 게 맞나? 아니면 내 친구가 옆에서 보고서 쟤는 하나님을 믿는 게 맞아? 뭘 보고 알 수 있을까? Vậy thì liệu rằng là mình thường hay hỏi cái câu hỏi rằng là như thế nào, mình làm như thế nào để có thể bày tỏ ra được cái niềm tin của mình, hay là cái người bên cạnh bạn mình nó có thể là người ta hỏi rằng nó có những cái hành động như thế nào để nhìn thấy là đây là một người có đức tin. 자, 그래서 우리 오늘 말씀을 통해서 이제 그 부분들을 첫 번째로 한번 좀 살펴보겠습니다. Trong cái phần kinh thánh ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem phần đầu tiên. 그 창세기 말씀을 이제 아브라함을 처음 부르신 거는 창세기 11장에서부터 나와요, 얘기가. Ở trong sáng thế ký, trong kinh thánh sáng thế ký thì lần đầu tiên nhắc đến Abraham là ở trong đoạn 11. 그리고 이제 그 부분 이따 오후에 볼 텐데 이 창세기 12장에서 하나님께서 아브라함에게 복의 근원이 될 거라고 약속을 하셨어요. Và trong đoạn 12 thì Đức Chúa Trời có hứa với Abraham rằng là ông sẽ trở thành nguồn phước cho mọi người. 근데 아브라함한테는 자식이 없었거든요. Nhưng mà Abraham lúc này thì là ông ấy chưa có con cái gì cả. 뭐 지금이야 이렇게 자식이 많이 있고 많이 없고가 이렇게 크게 복하고 관계가 있진 않아요. Và vì vậy nên là cái việc mà nhìn thấy là có con hay không có con thì nó không có cái gì, không có lớn ở đây. 근데 당신은 이 부족 사회였고 목축을 하고 농사를 지었거든요. Và cái thời lúc bấy giờ thì là trong cái thời đại lúc bấy giờ thì là ông ấy là thường là cái nghề du mục hay là làm nông nghiệp. 그러면은 아들이 없는 사람이랑 아들이 한 명 있는 사람이랑 아들이 10명 있는 사람이랑 이 경제적인 상황이 완전히 다른 거예요. Vì vậy nên là người không có con hay người có một đứa con trai hay người có 10 đứa con trai thì nó sẽ có một cái sự khác biệt rất lớn về mặt kinh tế, về mặt phát triển kinh tế trong gia đình. 그뿐인가요? 그때 무슨 국경선이 있었어요? 다 부족 사회잖아요. 도둑들이 쳐들어오거나 다른 부족들이 자기를 쳐들어왔을 때 누가 지켜요? 아들밖에 없어요. Và hơn thế nữa là lúc bấy giờ là không có một cái ranh giới, không có một cái biên giới nào cả, và sống theo cái thời đại bộ tộc mà, nên là khi mà có trộm hay là có kẻ thù vào thì là những cái người đứng ra để bảo vệ bộ tộc là những cái người con trai. 그러니까 아들이 많은 것은 자손이 많은 것은 곧바로 경제적 번영과 자기의 힘의 원천이 되는 거예요. Vì vậy nên là cái việc mà có nhiều con trai hay là nhiều con cháu ấy thì nói cách khác đấy là cái thể hiện cái sức mạnh hay là cái sự phát triển của một gia tộc. 그러니까 하나님이
너는 복의 근원이 될 거야. 그러면은 자동으로 이게 공식이 되는 것이 아 나에게 자식이 많이 생기겠구나. Và vì vậy nên là khi Đức Chúa Trời nói rằng là con sẽ trở thành nguồn phước thì có đồng nghĩa với việc là sẽ có rất là nhiều con cháu. 근데 아브라함이 아직 자식이 생겼어요, 안 생겼어요? Nhưng mà lúc này thì 아직 안 생겼어요. Abraham vẫn chưa có con đúng không? 여러분 읽어보시면 알겠지만 하나님으로부터 약속을 받고도 아브라함은 애굽에 내려갔다가 실수하고 또 아들처럼 함께 데리고 다니던 조카로 또 헤어지고. Và mình đã biết ở trong cái phân đoạn Kinh Thánh có nói về việc là Abraham phải đi xuống Ai Cập và sau đó thì ông mắc lỗi ở đấy, rồi sau đó là ông có chia tay cái người cháu của mình, là coi như con là người cháu Lót của mình. 그래서 롯이 택해서 떠나간 도시인 소돔에는 거기 사람들은 완전히 자기들 안위하고 권력밖에 관심이 없는 사람들인 거예요. Và Lót, cái người cháu Lót đấy đã chọn cái vùng đất là đến thành Sodom, và ở cái tại thành đấy thì người ta chỉ coi trọng quyền lực hay tiền bạc mà thôi. 그래서 우리 14장의 내용에 14장의 내용에 소돔이 이제 전쟁을 당해가지고 아브라함이 거기 가서 구해주고 그러고 나서 돌아온 이 시점이 오늘 본문 15장 시작입니다. Và ở trong cái đoạn 14 thì con nói đến cái chiến tranh ở cái thành Sodom bị đánh và Abraham đến đấy để cứu Lót, và đây ở cái trong đoạn 15 thì là đoạn sau khi kết thúc cái chiến tranh đó. 오늘 본문 감사합니다. 죄송합니다. 배터리를 체크를 안 했네요. 자, 오늘 본문 1절부터 3절까지 한번 읽어봅시다. Chúng ta cùng đọc từ câu 1 đến câu 3. Mình nhìn ở trong điện thoại của mình cũng được. 시작. Và sau các việc đó, lời của Đức Giê-hô-va đến với Abraham qua một khải tượng: hỡi Abraham, đừng sợ, ta là cái thuẫn cho con, phần hưởng của con sẽ rất lớn. Nhưng Abraham thưa: lạy Chúa là Đức Giê-hô-va, Chúa sẽ cho con điều gì? Con vẫn không có con cái, và người thừa kế gia sản của con là Eliezer người Đa-mách. Abraham còn nói: này Chúa, làm cho con tuyệt tự, và người nô lệ sinh ra trong nhà con sẽ là người thừa kế của con. Amen. 자, 여러분 말씀을 이제 아주 꼼꼼하게 잘 읽어야 돼요. 첫 번째로 우리가 하나님께서 환상 중에 아브라함에게 임하셨다 그랬어요. Chúng ta chỗ này mình cần đọc Kinh Thánh một cách kỹ càng hơn, là đấy là Đức Giê-hô-va hiện đến với Abraham qua một khải tượng. 자, 이때 상황을 이제 보면은 아까도 말씀드렸지만 전쟁에서도 사람을 의지하거나 재물에 욕심을 내지 않고 그리고 묵묵히 자기를 희생해서 조카들을 구했어요. Ở đây là Abraham đang ở trong một cái hoàn cảnh đấy là ông ấy không có trông cậy vào những cái điều bên ngoài khi mà trong cuộc chiến tranh, và ông ấy chỉ là đang trông cậy một mình Chúa thôi. 이제 아브라함은 이 가나안 인근에서는 이 군사적으로나 정치적으로나 사회적으로 존경받는 자리에 쓴 거예요. Và Abraham thì ông ấy có một cái vị trí được tôn trọng rất ở trong cái khu vực cái vùng đó. 거기다가 더해서 오늘 본문의 1절에 보니까 하나님께서 환상으로 아브라함에게 임하셨다고 했는데 이거는 선지자한테 하시는 말씀이에요. Và trong câu 1 nói rằng là Đức Giê-hô-va hiện đến với Abraham qua một khải tượng ấy, thì câu này mang ý nghĩa rằng là việc mà Đức Chúa Trời hiện ra cho một ai đấy chỉ là thì có nghĩa rằng là người đấy là một tiên tri. 그래서 하나님께서 아브라함을 선지자처럼 부르시면서 하나님인 나만 너의 방패고 너의 상급이다라고 선포하시는 중이에요 지금. Và Đức Chúa Trời đã nói với Abraham rằng là ta là cái thuẫn của con. 자, 우리 1절에 그러고 있죠 지금. 하나님 지금 선포하고 있어요. 자, 근데 2절에 봐봐 2절. 무슨 일이 벌어졌습니까? Và câu 1 thì Đức Chúa Trời đã công bố như vậy, nhưng mà mình xem câu 2 thì có chuyện gì xảy ra? 아니 하나님이 만약에 여러분 생각해 보세요. 하나님이 여러분이 이렇게 잠깐 눈을 감고 있는데 환상 중에 하나님이 확 나타났어. Chúng ta thử tưởng tượng xem là giả sử bây giờ chúng ta nhắm mắt lại và Đức Chúa Trời hiện ra với mình. 그러면 놀랄 것 같아요, 안 놀랄 것 같아요? Vậy thì là mình có giật mình ngạc nhiên không? 엄청 놀랄 것 같죠? Mình sẽ rất là ngạc nhiên. 그죠? 엄청 놀랄 것 같죠? 근데 지금 아브라함 뭐 하고 있어요? Nhưng mà bây giờ Abraham đang làm gì?
에? 말대꾸하고 있어. Ông ấy đang đáp trả lại cái lời nói của Đức Chúa Trời. 하나님이 너에게 복을 줄게 했는데 아브라함이 하나님 말 끊고 Đức Chúa Trời đã nói rằng là ta sẽ ban phước, đúng không? Chúa đang nói là ta sẽ ban phước, nhưng mà Abraham này ngắt lời Chúa. 말 끊고 나는 자식도 없는데라고 하나님한테 지금. Và ông ấy nói rằng là Chúa ơi, con đâu có con cái gì đâu. 아니 하나님 나는 자식도 없고 하나님이 방패시고 상급이시랬는데 복 주신다고 복의 근원이라고 하셔놓고 나는 아들도 없고 뭔 복을 주신다고 그러시는 거예요 하고 있는 거예요 지금. Bây giờ với cái lời nói của ông ấy có nghĩa là đang trong cái ý nghĩa rằng là ông ấy nói rằng là Chúa ơi, con không có con, mà Chúa nói rằng là Chúa lại là khiên thuẫn cho con, Ngài là phần thưởng của con, Ngài sẽ ban cho con phước, nhưng mà bây giờ con không có con thì làm như thế nào đây? Ý của Chúa là như thế nào đây? 우리가 보통 이제 아브라함 그러면 이제 믿음의 조상 그러고 알고 있으니까 이런 이 세부적인 상황들을 놓치거든요. Bình thường thì chúng ta hay biết rằng là Abraham là tổ phụ của đức tin, đúng không? Nên là mình hay bỏ đi những cái phần chi tiết như thế này, những cái chi tiết như thế này. 그래서 우리가 여기서 질문을 한번 해봐야 돼요. Vì vậy nên là chúng ta hãy thử đặt một câu hỏi rằng là 하나님이 말씀하시는 중에 그 말을 끊고 자기가 먼저 말하는 아브라함을 과연 우리는 믿음의 조상이라고 해도 되는가? Chúng ta hãy đặt câu hỏi rằng là trong cái tình huống là Đức Chúa Trời đang phán như vậy mà Abraham lại ngắt lời Chúa rồi lại nói lại, phản ứng lại với cái câu nói của cái lời phán của Đức Chúa Trời như vậy, thì liệu rằng là chúng ta có thể gọi ông ấy là tổ phụ của đức tin được hay không? 어떤 것 같으세요? Chúng ta suy nghĩ thế như thế nào ạ? 우리 성경 말씀을 너무 잘 믿는 친구들은 이 질문을 잘 안 하죠. Hay là mình tin Kinh Thánh quá này, mình không bao giờ thắc mắc về Kinh Thánh? 자, 우리 질문을 머릿속에 넣어두고 계속 읽어봅시다. Chúng ta hãy nhớ cái câu hỏi này nhé, và chúng ta tiếp tục đọc tiếp. 네. 아브라함은 자신이 아들이 없으니까 자기에게 하나님께서 어떤 복을 주셔도 그 복은 누가 받을 거라고 얘기해요? 엘리에셀이 받을 거다라고 지금 하나님한테 대답을 하는 거예요. Và Abraham nói rằng là bởi vì ông không có con cái gì cả, nên là khi mà Đức Chúa Trời nói rằng Ngài sẽ ban phước cho ông ấy, thì ông ấy nghĩ ngay đến là vậy thì cái phước đấy sẽ được truyền lại cho Eliezer, là cái người nô lệ trong nhà mình. 그런데 그에 대해서 하나님이 4절부터 대답을 해주십니다. 4절 5절 우리 같이 보겠습니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời trả lời của ông ở trong câu 4 4절 5절. Chúng ta cùng đọc câu 4 câu 5. Đức Giê-hô-va phán với đó không phải là người thừa kế của con đâu, nhưng người từ gan ruột con mà ra mới là người thừa kế của con. Ngài dẫn ông ra ngoài và bảo: hãy nhìn lên bầu trời, và nếu con đếm được các ngôi sao thì hãy đếm đi. Rồi Ngài lại nói với ông: dòng dõi con cũng sẽ như thế. 네 몸에서 날 자가 네 상속자가 되리라. Đức Chúa Trời nói rằng là người từ gan ruột con mà ra mới là người thừa kế của con. 묵별을 셀 수 있나 보라. 네 자손이 이와 같으리라. 이렇게 말씀하고 계시죠. Và nếu con đếm được các ngôi sao, và dòng dõi của con cũng sẽ nhiều như các ngôi sao. 이게 무슨 말씀이에요? 아직까지 지금 말씀하셔놓고 한 번도 일어난 적이 없는 일이에요. Và đây cái lời phán này của Đức Chúa Trời là một lời phán mà chưa từng xảy ra. 아브라함 이미 곧 있으면 100세를 되고 이 현실적으로 이루어지기 어려운 약속이에요. Abraham thì không bao lâu nữa thì ông sẽ 100 tuổi, và đây là một cái lời phán mà rất khó có thể trở thành hiện thực. 근데 오늘 성경이 아브라함이 어떻게 반응했다고 말하고 있습니까? 6절 봅시다. Câu 6 thì nói đến cái phản ứng của Abraham với cái lời phán của Đức Chúa Trời. Chúng ta cùng xem câu 6. 시작. 2, 3. Abraham tin Đức Giê-hô-va nên Ngài kể ông là người công chính. 여기 뭐 성경에서 뭐라고 말하고 계세요? 아브라함이 여호와를 믿었다라고 말하고 있어요. Kinh Thánh nói rằng là Abraham tin Đức Giê-hô-va. 우리가 지금 보기로는 아까 아브라함은 하나님 말을 끊고 말대답하고 그랬는데 그거와 상관없이 성경은 뭐라고 말해요? 아브라함이 하나님을 믿었다라고 얘기해요. Ở trong câu trước thì mình thấy rằng Abraham đã phản ứng lại với cái lời phán của Đức Chúa Trời, nhưng mà đến câu 6 này thì Kinh Thánh lại ghi lại là Abraham tin lời Đức Giê-hô-va. 그럼 제가 아까 드렸던 그 첫 번째 질문, 자 하나님이 말씀하시는 중에 그걸 끊고 먼저 말하는 아브라함의 이런 태도가 믿음하고 관계가 있어요, 없어요? Và chúng ta nhớ lại cái câu hỏi vừa nãy mục sư đã hỏi chúng ta là cái việc mà Abraham đã phản ứng lại với cái lời phán của Đức Chúa Trời như vậy thì nó có cái thái độ như vậy của ông thì có liên quan gì đến đức tin hay không? 관계가 없다. Không có một cái
mối quan hệ nào cả. 그러니까 우리가 한 가지 잘못 생각하는 것 중에 하나가 우리가 마치 정중하게 예의를 다해서 하나님을 대하는 것이 하나의 믿음이나 나의 바른 자세라고 생각하는데 성경에서는 그렇게 얘기하지 않아요. Chúng ta thường hay hiểu lầm rằng là khi mà Đức Chúa Trời phán thì chúng ta phải lắng nghe với một cái thái độ rất là tôn trọng, rất là tôn kính, một cách rất là lễ phép. Nhưng mà trong Kinh Thánh thì không có nói như vậy. 성경에서 말하고 있는 많은 믿음의 조상들은 오히려 하나님하고 말싸움도 하고 다투기도 하고 물어보기도 하고 이런 사람들이에요. Nhưng mà trong Kinh Thánh cho chúng ta nhìn thấy là những tổ phụ đức tin hầu như là đều có những cái lời tranh cãi với Đức Chúa Trời, hay là các ông ấy hỏi lại Đức Chúa Trời. 오히려 오늘 말씀에서 하나님을 믿었다라고 기록하고 그에 대해서 후손에 대한 약속과 땅에 대한 약속을 오히려 하나님이 주고 계세요. Và chúng ta ngược lại thì chúng ta thấy được rằng là Đức Chúa Trời đang hứa ban cho Abraham đất đai và con cháu. 자, 이어서 보겠습니다. 오늘 말씀에서 믿음 때문에 아브라함은 의롭다 여김을 받았다고 그랬어요. 예. Ở trong đây thì nói rằng là bởi vì đức tin mà Abraham được kể là người công chính. 그리고 이어서 이 믿음에 대해서 하나님께서는 아브라함에게 땅에 대한 약속도 함께 주세요. Và sau đó thì Đức Chúa Trời cũng hứa ban cho ông đất đai nữa. 7절 보겠습니다. 7절. Chúng ta cùng xem câu 7, 2, 3. 7절 시작. Đức Giê-hô-va cũng phán với Abraham: Ta là Đức Giê-hô-va, đấng đã đem con ra khỏi U-rơ thuở canh đê để ban cho con đất này làm sản nghiệp. 가나안에 들어왔을 때 하나님께서 처음으로 이 가나안 땅을 너에게 주겠다라고 약속을 하셨고 오늘 한 번 더 말씀을 하고 계시는데 khi mà Abraham bước vào đất Canaan ấy thì Chúa đã hứa cho ông ấy rằng là sẽ ban cho Abraham đất Canaan làm sản nghiệp rồi, và hôm nay thì lần này thì Đức Chúa Trời lại nhắc lại một lần nữa. 근데 12장에서 하나님이 하셨을 때는 아브라함이 별 반응이 없었지만 오늘은 하나님께 또 질문을 해요. Nhưng mà ở trong đoạn 12 ấy, khi mà Đức Chúa Trời nói đến cái lời hứa này thì ông Abraham không có cái phản ứng gì nhiều. Nhưng mà trong đây đến đoạn 15 này thì ông ấy lại hỏi lại Đức Giê-hô-va. 8절 말씀 보겠습니다. Chúng ta cùng xem câu 8절. 8, 2, 3. Nhưng Abraham thưa: Lạy Chúa là Đức Giê-hô-va, làm sao con biết rằng mình sẽ được thừa hưởng đất này? 자, 여러분 이 처음 12장에서 약속을 받았을 때는 가나안에 막 도착했을 때예요. 가나안의 상황이 어떤지 잘 모를 수도 있어요. Khi mà đến đất Canaan trong cái lần đầu tiên đến đất Canaan ở trong đoạn 12 ấy, thì có thể là Abraham mà không có biết cái tình hình hiện tại của Canaan như thế nào. 근데 오늘 이 15장의 상황은 가나안에서 꽤 오래 살았고 여기서 전쟁도 해봤고 다른 왕들이 어떻게 있는지도 다 알아요. Nhưng mà trong đoạn 15 này thì Abraham đã sống ở Canaan một thời gian rồi, ông cũng đã trải qua những cái chiến tranh ở trong đất Canaan rồi, ông ấy biết rất là nhiều về, ông ấy quen thuộc với Canaan rồi. 아브라함은 여기 가나안 땅에 이주해온 외국인이에요. Và Abraham là một người nước ngoài đến định cư ở tại Canaan. 땅의 모든 영역들이 이미 도시국가로 다 갖춰지고 거기도 왕들이 있어요. Và ở vùng đất Canaan thì mỗi một cái khu vực ấy đều đã có một đất nước và đều có vua hết rồi. 근데 하나님이 이 땅을 너한테 주신대요. Nhưng mà Đức Chúa Trời lại nói rằng là Chúa ban cái đất này cho Abraham. 그러니까 하나님이 아브라함이 여기서는 네 알겠습니다 안 하고 뭐라고 해요? Nhưng mà vì vậy nên là Abraham đã không có nói rằng vâng, con biết rồi, nhưng mà ông nói gì ạ? 그 약속을 무엇으로 알릴까라고 물어보는 거예요. Và ông ấy hỏi rằng là con làm thế nào để thừa hưởng được đất này? 이제 우리 다시 한번 생각해봐요. 아니 믿음의 조상이라 그랬는데 아브라함이 Chúng ta lại thử nghĩ lại một lần nữa. Abraham là tổ phụ của đức tin. 하나님한테 말대답도 하고 Nhưng mà ông ấy lại cứ liên tục hỏi lại Đức Chúa Trời. 하나님이 약속으로 주신다는데 Đức Chúa Trời ban cho ông ấy lời hứa như vậy. 뭘로 증명하실 거예요? 하나님한테 물어도 보고. Ông lại còn hỏi rằng là Đức Chúa Ngài sẽ chứng minh điều đó như thế nào? 어떤 것 같으세요? Mình thấy 어떤 것 Abraham thế 같으세요? nào? 오늘부터 아브라함은 이제 믿음의 조상 아니야? Vậy thì có phải là Abraham từ ngày hôm nay không phải là tổ phụ của đức tin không? 의심이 많네 아브라함. Mình thấy là Abraham cũng rất là hay nghi ngờ đúng không? 근데 이 하나님의 대답이 너무 놀라워요. Nhưng mà cái câu trả lời của Đức Chúa Trời ở đây làm chúng ta rất là ngạc nhiên. 우리 지금 말씀에는 슬라이드는 안 올라갔는데 우리 9절하고 10절 한번 같이 읽어봅시다. Chúng ta cùng đọc câu 9, câu 10. 9절하고 10. 올렸구나. 시작.
Ngài đáp, con hãy đem cho ta một con bò cái 3 tuổi, một con dê cái 3 tuổi, một con chiên đực 3 tuổi, một con chim ngói và một con bồ câu non. Abraham dâng lên Ngài tất cả những lễ vật trên, xẻ chúng làm đôi và để mỗi bên một nửa đối nhau, nhưng không xẻ đôi các loài chim. 자, 여기 내용은 이제 여러분이 좀 이제 그 설명을 드릴 필요가 있어요. 그래서 여러분이 이제 처음 보니까 이건 잘 모를 수 있는데 하나님께서 아브라함에게 제사를 지내는 동물을 가져오게 하신 후에 그거를 반으로 쪼개 놓으라고 말씀을 하신 거예요. Đức Chúa Trời ở đây nói với Abraham rằng là những cái động vật mà ông đem đến để làm tế lễ thì chỉ phải xẻ làm đôi. 이게 이제 우리는 되게 생소하죠. Đây là một cái điều nghe rất là lạ, rất là mới với chúng ta đúng không? 근데 이때에는 이게 굉장히 익숙한 계약을 하는 장면이에요. Nhưng mà ở trong thời bấy giờ thì đây là một cái cảnh hay là một cái khung cảnh để lập một cái giao ước, lập một cái lời hứa. 우리 어제 보니까 이 예니 근로계약서를 쓰셨던데, 예. 갑이 있고 을이 있죠. Hôm qua thì Yến có viết cái hợp đồng đúng không? Và mình có bên A và bên B. 예, 사장님이 갑이고 내가 을이죠. Và cái người chủ thì là bên A và mình là bên B. 그래서 이때 이 히브리어 동사 중에 동물을 쪼갠다는 그 동사가 베릿이라고 하는 동사예요. Và trong tiếng Hebrew thì cái động từ trẻ đôi ấy là berit. 그래서 이 베릿이 동물을 쪼갠다는 뜻도 있는데 칼이라는 뜻도 있고 그리고 계약을 맺는다는 뜻도 있어요. Và cái động từ berit này thì cũng có nghĩa là trẻ đôi, rồi cũng có nghĩa là con dao, và cũng có nghĩa là ký kết một cái thỏa thuận, một cái hợp đồng, một cái lời hứa. 그래서 이때 베릿이라고 하면은 갑과 을이 계약을 맺는 거예요. Và vì vậy nên trong thời bấy giờ khi mà nói là berit thì có nghĩa rằng là có một cái sự ký kết giữa bên A và bên B. 그러면은 이제 그 개인이나 부족이 동물을 이렇게 딱 반으로 쪼개놓고 이 사이를 누가 지나가냐면 을이 지나가는 거예요. 을. Và khi mà trẻ đôi các cái con động vật ra như vậy thì bên B sẽ là cái người đi giữa những cái con vật mà bị trẻ đôi đó. 그러면 이게 무슨 뜻이냐? 내가 이 계약을 어기면 내가 이 동물처럼 반으로 쪼개져도 받아들이겠습니다라는 의미예요. Và cái điều này mang ý nghĩa rằng là nếu tôi vi phạm cái giao ước này thì tôi sẽ bị trẻ đôi, nhưng tôi sẽ chấp nhận là bị trẻ đôi giống như những cái con động vật này. 근데 오늘 본문을 보니까 무슨 일이 벌어져요? Nhưng mà chúng ta nhìn thấy ở trong đoạn Kinh Thánh ngày hôm nay thì có điều gì xảy ra? 17절을 먼저 봅시다. 17절. Chúng ta cùng xem câu 17. 17절. 예. 시작. 2, 3. Khi mặt trời lặn và bóng tối bao trùm, kìa có một lò lửa đang bốc khói và một ngọn đuốc cháy rực đi ngang qua giữa các con vật đã bị xẻ đôi. 모세가 하나님을 봤을 때 불타는 나무를 봤죠. Khi mà Môi-se ở bụi gai đang cháy ấy, chúng ta thấy là Môi-se khi mà gặp bụi gai đang cháy. 여기서도 하나님의 불꽃으로 나타나신 거예요. Và Đức Chúa Trời hiện ra trong cái bụi gai cháy đó. 쪼개진 동물 사이로 누가 지나갔어요? Vậy thì ở đây có cái ngọn lửa đi qua giữa những cái con vật đã bị xẻ đôi. Vậy thì là ai đã đi qua những ngọn lửa cái con vật xẻ đôi này? 아브라함이 지나갔어요? 하나님이 지나갔어요? Abraham hay là Đức Chúa Trời? 하나님이 지나가신 거예요. Đức Chúa Trời đã đi qua những con vật xẻ đôi đúng không? 아브라함은 하나님한테 이거 어떻게 믿어요? 증명을 해주세요. 그랬더니 하나님이 동물을 쪼개게 하시고 그 사이를 직접 지나가신 거예요. Khi mà Abraham hỏi rằng là Chúa chứng minh điều này như thế nào cho con, thì Đức Chúa Trời đã sao? Đã đi qua hay là những cái con vật xẻ đôi đó. 놀라운 하나님의 은혜예요. Và chúng ta thấy được là một Đức Chúa Trời rất là vĩ đại. 근데 그렇게 될 때까지 무슨 일이 있었는지가 우리 11절에 나와요. Nhưng mà trước khi mà có cái điều đấy xảy ra thì chúng ta cùng xem câu 11. 우리 11절 12절 11, 12. 11절 12절 시작. Chim săn mồi xà xuống trên các con thú chết đó, nhưng Abraham đuổi chúng đi. Khi mặt trời vừa lặn, Abraham chìm vào một giấc ngủ mê, và nầy bóng tối mịt mùng kinh hãi và dày đặc ập xuống trên ông. 자, 이 이야기를 볼게요. 다시 우리 본문의 흐름으로 돌아옵시다. 자, 아브라함이 하나님한테 그거 어떻게 믿어요? 했더니 하나님은 동물을 쪼개 내가 계약서 써줄게 하신 거예요.
Khi mà Abraham nói rằng là con làm sao mà tin được những cái điều này ấy, thì Đức Chúa Trời đã nói rằng sao? Ta sẽ lập một cái giao ước với con. 자, 여러분이 사장님한테 계약서 써주세요 했더니 사장님이 그래 계약서 가져와 했어요. Giống như chúng ta khi mà nói với mình đi làm, nói với chủ là hãy viết cái hợp đồng cho tôi, và thì ông chủ đem cái hợp đồng đến, đúng không? 근데 무슨 일이 벌어졌어요? 저녁까지 하나님이 안 나타나셔요. Nhưng mà ở đây thì nói rằng là cho đến tối thì Đức Chúa Trời không có xuất hiện. 오전에 점심 때 사장님이 계약서 써줄게 그래가지고 계약서 써왔는데 저녁까지 사장님이 안 나타나는 거야. Giống như việc là mình viết cái hợp đồng vào buổi trưa và ông chủ nói rằng là tôi sẽ ký, nhưng mà đến tận tối này vẫn không thấy ông chủ đến. 자, 우리 투표 한번 해봅시다. 집에 간다. Chúng ta cùng 1번, 2번 기다린다. Chúng ta cùng lựa chọn là một là đi về, hai là ở lại chờ đợi. 어때요? 2번 기다린다. 사장님은 기다릴 필요 없어요. Mình không cần phải, 하나님은 기다려야 돼요. chúng ta không cần chờ đợi ông chủ, nhưng mà hãy chờ đợi Đức Chúa Trời. 아브라함에게 하나님께서 계약서 써줄게 하고 동물 쪼개놔 하시고 나서 하나님이 안 나타나시고 뭐만 와요? 독수리들만 오는 거야. Đức Chúa Trời nói rằng là ta sẽ lập giao ước với ngươi và hãy xẻ đôi những cái con vật đấy ra đi. Và Abraham chờ đợi nhưng mà Đức Chúa Trời không có đến. Thay vào đó là những con 피냄새를 맡고 독수리들, 솔개들이 나타나가지고 그 동물들을 막 쪼아 먹으려고 하는데 아브라함이 어떻게 했어요? Những con chim săn mồi đến và định làm gì ạ? 쫓아내면서 거기를 자리를 지켰어요. Và những con săn mồi xà xuống thì Abraham đuổi chúng đi và bảo vệ những cái con động vật đó. 이제 여러분 믿음이 뭔지 이제 알겠어요? Bây giờ chúng ta biết đức tin là gì chưa ạ? 하나님한테 질문을 안 하고 맹목적으로 따라가는 게 믿음이 아니라 하나님이 말씀하셨을 때 그 자리를 끝까지 지키는 게 믿음인 거예요. Đức tin không phải là cái việc mà chúng ta tin một cách mù quáng, nhưng mà đức tin là việc mà chúng ta phải chờ đợi Đức Chúa Trời cho đến cuối cùng. 그렇게 하나님이 그 믿음을 기뻐하셨기 때문에 17절에서 하나님이 횃불로 그 사이를 지나가시면서 아브라함에게 약속을 하신 거죠. Và vì vậy nên bởi vì cái sự chờ đợi của Abraham với Đức Chúa Trời, nên là Đức Chúa Trời đã vui lòng và Đức Chúa Trời đã hiện đến như một ngọn lửa và đi qua những cái con vật bị xẻ đó. 그 믿음을 지킨 아브라함에게 하나님께서 손수 내가 그 약속을 지키겠다라는 을의 모습으로 내려오셔서 보여주신 거예요. Và Đức Chúa Trời cho chúng ta nhìn thấy được rằng là bởi vì Abraham đã giữ đã chờ đợi và giữ cái lời hứa đó, nên ở tại nơi đó, nên là Đức Chúa Trời đã ngự xuống, hiện xuống và lập cái lời hứa với ông. 자, 이제 오늘을 말씀을 한번 전체적으로 정리를 해봅시다. Chúng ta cùng xem lại cái phần Kinh Thánh ngày hôm nay. 자, 첫 번째, 아브라함은 하나님께서 말씀하시는데 끊고 끼어들 정도로 하나님과 가까웠어요. Chúng ta thấy được rằng là Abraham là một người đã rất là gần gũi, rất là thân cận với Đức Chúa Trời đến mức độ mà ông ấy có thể ngắt lời Chúa, có thể nói lại những đối đáp lại với Đức Chúa Trời. 여러분이 데이트하러 갈 때는 예쁘게 차려입고 화장도 하고 향수도 뿌리고 하지만 엄마 아빠 집에 가면 어떻게 돼요? Chúng ta khi mà đi hẹn hò thì mình trang điểm, rồi mình xịt nước hoa, rồi mình các thứ đẹp đẽ lắm, nhưng mà khi mình ở nhà với bố mẹ thì sao? 에? 편하게 지내잖아요. Chúng ta rất là thoải mái, đúng không? 여러분 하나님과 데이트하지 마세요. Chúng ta đừng có hẹn hò với Đức Chúa Trời. 여러분 자꾸 하나님과 데이트하려고 그러지 마세요. Đừng có cố gắng hẹn hò với Đức Chúa Trời. 우리의 하나님은 우리의 아버지시지 우리의 데이트 상대가 아니에요. Đức Chúa Trời là cha của chúng ta chứ không phải là cái đối tượng hẹn hò của chúng ta. 근데 우리는 하나님과의 관계를 자꾸 데이트하려고 그래. Nhưng mà chúng ta thì cứ luôn luôn cố gắng là tạo một cái mối quan hệ hẹn hò với Chúa. 내 마음속 깊은 곳에 있는 모든 불평 불만까지도 편안하게 풀어놓으셔야 돼. Nhưng mà chúng ta hãy bình an đến bên Chúa để bày tỏ hết những cái nỗi lòng, những cái bất bình, những cái bất an nào đó trong đời sống của chúng ta. 그게 우리의 기도고 그게 우리의 믿음이에요. Đấy là cái lời cầu nguyện của chúng ta, đấy là cái đức tin của chúng ta. 두 번째, thứ hai, 하나님의 말씀과 하나님의 약속에 대해서 우리가 질문을 구하고 확신을 구하는 거는 그건 그 의심이 아니에요. Cái việc mà chúng ta hỏi những cái câu hỏi dành cho lời phán của Chúa, hay là một cái sự xác nhận nào đó, đó không phải là mình nghi ngờ,
về lời phán của Chúa. 오히려 그 과정은 믿음이 생기는 과정인 거예요. Nhưng mà trái lại đấy là cái quá trình mà chúng ta có thể tiếp tục nảy sinh thêm nhiều đức tin hơn. 여러분 자꾸 하나님께 질문을 하셔야 돼요. Chúng ta phải hãy hỏi Chúa nhiều vào. 내 삶에 궁금한 것들, 말씀에서 궁금한 것들, 해결되지 않는 문제들 계속 질문을 하셔야 돼요. Những cái điều mà chúng ta thắc mắc trong cuộc sống hay là trong về đức tin của chúng ta, hãy cứ hỏi Đức Chúa Trời. 근데 가장 중요한 건 뭐예요? Nhưng mà điều quan trọng nhất đấy là 가장 중요한 건 그렇게 질문을 하고 나서 답이 올 때까지 인내하는 거. khi mà đó là chúng ta cần phải có một cái sự chờ đợi, một cái sự kiên nhẫn chờ đợi cái lời đáp ứng của Đức Chúa Trời cho đến khi mà mình nhận được cái lời đáp ứng đấy. 근데 우리는 질문하지 않고 Nhưng mà chúng ta không có hỏi Chúa. 어쩌다가 질문을 하고 나서는 안 기다려요. Nhưng mà chúng ta không có hỏi, nhưng mà giả sử nếu mình có hỏi thì cũng không có chờ đợi cái lời phán của Chúa. 여러분 남녀 관계도 똑같아요. Cái mối quan hệ giữa nam nữ cũng thế. 자주 질문을 하시는 건 좋은 거예요. Chúng ta cứ hỏi nhau, tìm hiểu nhau thì rất là tốt. 근데 그 질문을 하고 나서 상대방이 답을 준비하고 뭔가를 행동을 고치거나 할 수 있을 동안에 기다려야 돼요. Nhưng mà khi mà chúng ta hỏi hay là cái đối phương của mình thì cũng phải để cho người ta có thời gian để chuẩn bị cái câu trả lời, hay là muốn người ta sửa một cái gì đấy thì cũng phải cần có thời gian để cho người ta sửa. 하나님도 하나님을 믿는 믿음도 우리의 믿음도 맹목적 순종이 아니에요. Cái đức tin của chúng ta không phải là một cái sự vâng phục một cách mù quáng. 하나님을 믿는 그 믿음은 절대적 맹종 같은 그런 사이비 종교가 아니에요. Và cái đức tin nơi Đức Chúa Trời không phải là một cái tôn giáo kỳ bí nào đấy, một cái 우리의 믿음은 하나님과 더 가까운 신뢰를 쌓아가는 질문과 대답의 연속인 거예요. Nhưng mà cái mối quan hệ của chúng ta với Đức Chúa Trời là một cái mối quan hệ mà chúng ta cứ liên tục hỏi Chúa, và là một cái mối quan hệ tin cậy. 자, 여러분 어떻게 하세요? 하나님의 말씀으로 알게 해주신 것들 중에 궁금한 것들. 여러분 아니 하나님께 물어보세요. Những cái điều mà chúng ta mong muốn được giải đáp, những cái điều mà chúng ta tò mò khi mà mình đọc Kinh Thánh ấy, chúng ta có hỏi Chúa hay không? 제가 작년에 우리 기도 세미나하면서 첫 번째로 얘기했던 것 중에가 뭐였어요? 일상에서 일어나는 모든 자잘한 일까지도 하나님께 말하는 습관을 들이라고 그러셨죠? Trong cái phần đợt trước mà có giảng về lời cầu nguyện ấy thì tôi đã nói rằng là mình hãy nói tất cả những cái điều gì mà nhỏ nhặt nhất trong cuộc sống của mình cho Chúa. 거기에 이제 한 가지를 보태셔야 돼요. Và khi mình cộng thêm một điều nữa, đấy là 일상에서 일어나는 일들을 하나님께 RM과 동시에 나에게 일어나고 있는 여러 가지 질문들도 하나님께 똑같이 말씀하세요. Và chúng ta hãy trong cuộc sống của chúng ta có những cái câu hỏi khi mà mình đặt ra, mình tự hỏi mình á, thì hãy hỏi những cái câu hỏi đó với Chúa. 우리에게 닥치는 여러 사건들이나 상황들에 대해서 그냥 그저 그렇구나 하고 넘어가지 마세요. Chúng ta đừng có bỏ qua những cái điều mà xảy đến trong cuộc đời chúng ta và nghĩ rằng là nó cũng chỉ như vậy thôi, nó xảy ra thì là xảy ra. 어떻게 이게 어떤 의미가 있는지, 이게 나에게 어떤 의미가 있고 내가 어떻게 이 상황에 대해서 대처해야 되는지 하나님께 물어보세요. Chúng ta hãy hỏi Chúa rằng là trong cái tình huống này thì con phải làm gì, có một cái cách nào đấy để con có thể ứng phó với tình huống này hay không? 물론 물어본다고 그 순간에 뭐가 하나님의 음성처럼 확 들리고 그러는 게 아니에요. Tất nhiên rằng là không phải là mình cứ hỏi là Đức Chúa Trời phán với chúng ta ngay lập tức bằng tiếng phán của Ngài mình nghe được trực tiếp đâu. 그런 거 기대하시면 안 돼요. Chúng ta đừng có mong chờ cái điều đấy. 근데 그렇게 말씀드리고 물어보고 기다리는 과정 중에 하나님이 다른 사람을 통해서 알게 하시고 말씀으로 알게 하시고 기도 중에 깨닫게 하세요. Nhưng mà khi mà chúng ta cứ hỏi Chúa như vậy thì Ngài sẽ đem một người nào đấy đến để giải đáp cái thắc mắc cho chúng ta, hay là Chúa sẽ giải đáp thắc mắc cho chúng ta qua lời của Chúa hay là qua những cái lời cầu nguyện. 이게 뭐 베트남의 문화는 제가 아주 자세히는 모르지만 한국을 포함해서 이 아시아 사람들은 대부분 유교적 배경을 갖고 있어가지고 이런 질문에 대해서 잘 주저를 하고 잘 못해요. Việt Nam của mình thì cũng có cái ảnh hưởng của Nho giáo, đúng không? Nên là mình thường mình ở trong cái văn hóa như vậy nên mình thường hay không hỏi. 여러분 기꺼이 하나님께서는 그 질문에 답을 주십니다.
Nhưng mà khi mà chúng ta cứ liên tục hỏi Đức Chúa Trời thì chắc chắn rằng là Chúa sẽ ban cho chúng ta câu trả lời. 근데 그 과정이 걸리는 거예요. Nhưng mà cái quá trình đấy hơi tốn thời gian một chút. 하나님께서 아브라함에게 동물을 쪼개놓고 솔개를 쫓아내며 기다리게 하셨던 그 경험. Cái kinh nghiệm là giống như Abraham đã được Đức Chúa Trời nói rằng là hãy chẻ đôi những cái con vật đó và Đức Chúa Trời đi qua. 우리가 그 인내로 하나님께 드린 그 질문에 대한 답을 받을 때까지 하나님을 신뢰하며 기다리는 그 경험. Và cái kinh nghiệm rằng là chúng ta cần phải có sự kiên nhẫn khi mà chờ đợi cái sự hướng dẫn, sự trả lời của Đức Chúa Trời. 저와 여러분에게 이 경험이 필요해요. Chúng ta cần phải có cái kinh nghiệm như vậy. 그거를 바로 하나님께서 뭐라고 하세요? 믿음이라고 하시죠. Và đó chính là trong cái quá trình đó chính là cái Đức Chúa Trời gọi là đức tin. 하나님 믿습니다. 아멘 하는 게 그게 믿음이 아니에요. Khi mà chúng ta nói là Đức Chúa Trời ơi, con tin Ngài, đấy không phải là đức tin. 마음으로 믿는다고 하는 것은 이렇게 하나님이 말씀하실 때까지, 하나님이 알려주실 때까지 인내하며 기다리며 하나님께 붙어 있는 거예요. Nhưng mà cái việc mà chúng ta chờ đợi Chúa cho đến khi mà Ngài trả lời đấy, và chúng ta cứ tiếp tục chờ đợi Chúa cho đến khi Ngài trả lời, kiên nhẫn như vậy thì mới là đức tin. 자, 오늘 이 창세기 말씀처럼 아브라함의 이 믿음을 본받아서 저와 여러분 모두가 2026년 한 해 동안 이 믿음의 발걸음, 인내의 여정을 같이 걸어나게 되기를 주님의 이름으로 축복합니다. Chúc phúc cho tất cả chúng ta rằng là chúng ta sẽ có một cái đời sống đức tin, kiên nhẫn chờ đợi ý muốn của Chúa cũng như là chờ đợi cái sự đáp ứng của Ngài trên đời sống của chúng ta. 아멘. Amen. 같이 가실 거죠? Chúng ta cùng đi với Chúa đúng không? 아멘 너무 작은데. 같이 가실 거죠? 아멘. 우리 같이 우리 주께 가까이 찬양하면서 우리 하나님께서 우리를 이끄시도록 또 더 가까이 가서 끝까지 인내하면서 주님께 붙어 있을 수 있도록 같이 기도하겠습니다. 주께 가까이. Chúng ta cùng ca ngợi Chúa bài thánh ca hãy kéo con gần Ngài. 우리의 믿음의 여정 가운데서 Bằng đức tin của chúng ta,